13 13 13 công việc activities กิจกรรม กิจกรรม Martha làm gì What does Martha do? มาธาทำอะไร มาธาทำอะไร cô ấy làm việc trong văn phòng She works at an office. เธอทำงานในสำนักงาน เธอทำงานในสำนักงาน cô ấy làm việc với máy vi tính She works on the computer. เธอทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ เธอทำงานด้วยคอมพิวเตอร์ Martha đâu rồi Where is Martha? มาธาอยู่ที่ไหน มาธาอยู่ที่ไหน ở trong rạp chiếu phim At the cinema. ที่โรงหนัง ที่โรงหนัง cô ấy xem phim She is watching a film. เธอกำลังดูหนัง เธอกำลังดูหนัง Peter làm gì What does Peter do? ปีเตอร์ทำอะไร ปีเตอร์ทำอะไร anh ấy học đại học He studies at the university. เขากำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัย เขากำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัย anh ấy học về ngôn ngữ He studies languages. เขากำลังเรียนภาษา เขากำลังเรียนภาษา Peter đâu rồi Where is Peter? ปีเตอร์อยู่ไหน ปีเตอร์อยู่ไหน ở trong quán cà phê At the cafe. ที่ร้านกาแฟ ที่ร้านกาแฟ anh ấy uống cà phê He is drinking coffee. เขากำลังดื่มกาแฟ เขากำลังดื่มกาแฟ họ thích đi đâu Where do they like to go? พวกเขาชอบไปไหน พวกเขาชอบไปไหน nghe hòa nhạc xem biểu diễn ca nhạc To a concert. ไปดูคอนเสิร์ต ไปดูคอนเสิร์ต họ thích nghe nhạc They like to listen to music. พวกเขาชอบฟังดนตรี พวกเขาชอบฟังดนตรี họ không thích đi đâu ư Where do they not like to go? พวกเขาไม่ชอบไปไหน พวกเขาไม่ชอบไปไหน đi đến sàn nhảy To the disco. ไปดิสโก้ ไปดิสโก้ họ không thích nhảy They do not like to dance. พวกเขาไม่ชอบเต้นรำ พวกเขาไม่ชอบเต้นรำ